Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn sự khác nhau giữa cái xe Elantra 1.6 AT và Elantra 2.0 AT. Thì quý vị và các bạn xem coi là mình phù hợp với phiên bản nào. Về vấn đề giá thì hai xe lệch nhau khoảng 10% về giá. Thì Khanh muốn chia sẻ một vấn đề, đó là về cái trang bị thì cả hai xe nó giống nhau, ngoại hình nó cũng tương đồng với nhau. Nhưng mà nếu mà các bạn đi trong thành phố không cần một cái sự bứt phá, không cần lắm về cái độ bốc của chiếc xe, thì cái phiên bản 1.6 nó là một sự lựa chọn sáng giá, gọi là một sự lựa chọn sáng giá cho cái phân khúc của các bạn chọn, tầm 600 mấy chục triệu thôi. Còn nếu mà các bạn muốn có một cái sức mạnh nó to hơn chút xíu, một cảm giác lái nó thể thao hơn chút xíu, thì các bạn có thể cân nhắc qua cái Elantra 2.0 AT. Rồi, bây giờ Khanh sẽ làm một cái bài so sánh cho các bạn biết được đó là sự khác nhau của hai phiên bản này như thế nào. Thì đầu tiên các bạn nhìn vào giúp dùm Khanh, mình nhìn vào cái gương mặt của hai chiếc xe. Thì gương mặt bên đây cũng có một cái dãy đèn full LED cho các bạn. Đây là một cái dãy đèn full LED. Rồi, bên đây cũng là một cái dãy đèn full LED. Nhưng cái phần chiếu sáng ở bên trong thì nó sẽ có sự khác nhau. Thì bên đây thì nó là một thiết kế một dạng bi một bi thôi, và nguồn sáng của nó là nguồn sáng halogen. Thì cái nguồn sáng halogen có một cái ưu điểm là gì ạ? Là nó sẽ cho ánh sáng màu vàng, thì các bạn đi đường trời mưa nó sẽ bám đường tốt hơn, và Khanh sẽ mở cho các bạn xem nha. Đây là nguồn sáng halogen. Đối với cái nguồn sáng halogen này thì các bạn có thể nâng cấp lên. Nếu các bạn cảm thấy nó chưa phù hợp với cái đường của mình đi, thì các bạn có thể nâng cấp lên là LED hoặc là xenon, tùy theo nhu cầu của các bạn. Nhưng đối với cái xe Elantra 2.0 thì nó đã trang bị sẵn cho các bạn là LED rồi. Thì LED của nó là có code và pha luôn, và nó sẽ gồm có 4 cụm đèn. Đây, Khanh mở cho các bạn nha. Đây, code và pha, đây Khanh bấm cho các bạn xem nè, code và pha. Còn đối với cái phần đèn phía dưới này thì nó sẽ không có đèn sương mù. Đối với Elantra tất cả phiên bản sẽ không có đèn sương mù. Thì đây là cái đèn xi nhan chứ không phải là đèn sương mù nha. Đây, Khanh mở cho các bạn xem nha. Đèn xi nhan. Còn chia sẻ về cái phần đầu, về lưới tản nhiệt, thì gần như hai xe nó giống nhau các bạn nha. Các bạn nhìn thấy cái lưới tản nhiệt bên đây thì nó cũng có những cái vạch chrome chạy ngang. Nhưng bên đây nó sẽ hơn, đó là cái cảm biến gốc cho các bạn. Các bạn có thể coi ở đây nó sẽ có là cái hệ thống hỗ trợ. Đây là cái hệ thống mà giúp cho các bạn ve xe của Hyundai, thì nó sẽ trang bị cho các bạn thêm 2 cảm biến gốc phía trước bên trái và 2 cảm biến gốc ở bên phải. Nhưng cái Elantra 1.6 lại không có cái chức năng này, nó lại thiếu đi. Các bạn cũng đừng có lo lắng về cái việc mà thiếu cái cảm biến gốc. Thì cảm biến gốc các bạn có thể nâng cấp lên bất kỳ lúc nào nếu các bạn cảm thấy cần thiết. Tức là cái Elantra về cái phần đầu nha, các bạn có thể nâng cấp được chứ không phải nâng cấp không được nha. Rồi, xin mời các bạn đi đến cái phần kế tiếp, đó là về phần mâm xe. Thì đối với cái mâm xe của Elantra phiên bản 2.0 thì được trang bị là mâm 17 inch. Các bạn nhìn vào cái phần mâm nó rất là thể thao. Đây là mâm 17 inch nha. Và nó trang bị sẵn cho các bạn là cái chiếc cảm biến áp suất lớp có sẵn luôn, các bạn không cần phải bỏ tiền ra. Rồi, qua bên cái Elantra 1.6 thì cái phần mâm nó sẽ nhỏ hơn 1 inch, chỉ 1 inch thôi các bạn. Nhưng cũng có trang bị cho các bạn sẵn chiếc cảm biến áp suất lớp luôn rồi. Cảm biến áp suất lớp nó sẽ khác với cảnh báo áp suất lớp. Đối với một số xe thì họ trang bị là cảnh báo áp suất lớp, có nghĩa là khi mà lớp nó xẹp rồi thì nó mới báo lên đồng hồ táp lô, đó là cảnh báo. Còn cảm biến áp suất lớp này thì nó sẽ cho các bạn biết là cái lớp này được bao nhiêu áp suất rồi, và có thể biết được là nhiệt độ nó bao nhiêu luôn. Về phần mâm, còn một số bạn chia sẻ là nếu mà mình mua phiên bản 1.6 thì phần mâm này có thể nâng cấp được không? Thì Khanh xin phép trả lời là được, nhưng các bạn sẽ không đăng kiểm được và các bạn sẽ không mua bảo hiểm được. Rồi, tại vì bảo hiểm nó sẽ dựa vào hiện trạng gốc nha. Còn nếu mà các bạn muốn lên mâm mà các bạn làm được luôn bảo hiểm thì bắt buộc các bạn phải khai báo trong cái lúc mà các bạn mua bảo hiểm.
thì mới là làm bảo hiểm được. Nhưng về khi mà các bạn đăng kiểm á, thì chắc chắn không đăng kiểm được. Các bạn phải về cái mâm gốc này các bạn mới đăng kiểm được, rồi xong chúng ta đổi lại. Thì nếu mà chúng ta quyết tâm chơi thì chúng ta phải cân nhắc những vấn đề này giúp dùm Khanh. Rồi, mời các bạn xem tiếp là cái phần gương hậu. Thì phần gương hậu của xe Elantra là cả hai nó giống nhau, có trang bị đèn led trên gương. Và gương hậu này nó sẽ là chỉnh điện và gập điện cho các bạn. Bên đây cũng vậy. Bên đây là có sẵn đèn led trên gương, trang bị gập điện chỉnh điện. Đối với thị trường Việt Nam thì cái xe Elantra của mình á, nó sẽ không có chức năng sấy gương. Tất cả những cái Elantra trang bị hộp số tự động bao gồm có 1.6 turbo, 2.0 AT, 1.6 AT. Có nghĩa là nhắc đến Elantra số tự động thì các bạn sẽ biết được là chiếc xe mình chắc chắn 100% có cửa sổ trời. Xin mời các bạn. Đây là cái phần cửa sổ trời của xe. Cửa sổ trời và anten vây cá, phần mui. Các bạn nhìn vào một chiếc xe có cửa sổ trời chắc chắn 100% là đây là cái chiếc xe là số tự động rồi. Đây, xin mời các bạn coi xe phiên bản 1.6. Nhưng số sàn lại không có cửa sổ trời nha các bạn. Các bạn có thể phân biệt ngay được là chiếc xe chạy ngoài đường có cửa sổ trời là xe số tự động. Nhưng mà không biết nó là số tự động gì. Thì lúc nãy hồi nãy Khanh có chia sẻ đó là phần mâm nè, phần đèn phía trước để các bạn phân biệt. Còn bên hông thì những cái đường gân và cái tay nắm cửa nó đều giống nhau luôn các bạn. Cái tay nắm cửa đều chrome và có trang bị nút đóng mở cửa trên tay nắm sẵn luôn cho các bạn. Các bạn đi ra chỉ cần đóng lại và bấm, sẵn tiện cái tay chúng ta bấm lại là nó lóc cửa thôi. Nhưng có một vấn đề mà Khanh muốn chia sẻ với các bạn, đó là khi mà các bạn đi ra ngoài các bạn bấm lóc cửa lại, gương này nó sẽ xếp lại cho cả hai phiên bản. Nhưng trong trường hợp mà 4 cánh kiến cửa này chưa chạy lên thì nó cũng không chạy lên luôn. Nếu mà các bạn muốn thích chức năng lóc cửa lại và gương này, nếu mà các bạn có quên hoặc là có hở chút xíu mà muốn nó chạy lên cùng với cái việc mà các bạn đi ra ngoài các bạn lóc cửa lại luôn, thì bên Khanh hỗ trợ cho các bạn thêm chức năng lên kính luôn, để chúng ta sẽ tăng thêm tính tiện dụng của chiếc xe. Sử dụng cái xe nó sẽ càng lúc càng nhàn. Thì có nghĩa là khi đi ra ngoài các bạn bấm lóc cửa lại, đúng không ạ? Thì 4 cánh kiến cửa này sẽ tự động chạy lên, cho dù các bạn có nhớ hay là có quên, nó sẽ tự động chạy lên. Các bạn sẽ không bị nước vào trong xe, các bạn sẽ không bị mất đồ trong xe. Lâu lâu thì ai cũng có những cái lúc mà chúng ta sẽ gọi là não cá vàng á. Rồi bây giờ mời các bạn đi ra phần phía sau để chúng ta xem coi cái phần đuôi nó như thế nào nha. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần đuôi xe. Thì về phần đuôi xe thì Khanh có thể trả lời cho các bạn một. Nếu chúng ta nhìn vào phần đuôi thì không biết chiếc nào là 1.6 và chiếc nào là 2.0 hết. Chắc chắn với các bạn luôn. Bởi vì đèn đều là đèn led hết, đều là đèn led hết. Đây là đều là đèn led hết. Và đều có cảm biến de. Có cảm biến de có sẵn, cảm biến de có sẵn. Ở bên đây cũng cảm biến de có sẵn. Đây cảm biến de có sẵn. Rồi camera de cũng có sẵn. Đây là camera de trang bị trên cốp, nó có sẵn. Và đặc biệt camera de của cả hai phiên bản đều xoay theo góc lái. Có nghĩa là khi các bạn đánh lái qua trái nó sẽ xoay qua trái, khi các bạn đánh lái qua phải nó sẽ xoay qua phải. Rồi sẽ mang lại những cái tiện ích cho các bạn, là khi các bạn đánh lái một hồi chúng ta sẽ biết được là cái vị trí bánh xe nó đang xéo hay là nó đang thẳng. Và các bạn không bao giờ bị quên khi các bạn lóc cửa lại đi xuống xe mà nhìn bánh xe nó xéo mẹo, và chúng ta phải mất công đi vào trong xe, chúng ta đề máy lên, chúng ta xoay vô lăng lại. Rồi. Và cả hai phiên bản đều có chức năng đó là cốp thông minh. Cốp thông minh có nghĩa là khi các bạn cầm chiếc chìa khóa trên người thì trong vòng 4 giây các bạn đứng ngay sau cốp, tự động cốp xe sẽ mở lên. Thì câu chuyện là nếu các bạn đi siêu thị hai tay có hai túi đồ thì chúng ta chỉ việc bỏ vào thôi và cầm chiếc chìa khóa trên người này. Chúng ta đứng ở đây thì chúng ta không cần phải nhấn nút để mở cốp, không cần phải nhấn nút, tự động cốp nó sẽ mở lên luôn cho các bạn. Cái vấn đề thứ hai nữa là các bạn chạy mà trời mưa, nguyên cái cốp xe, thường cái phần cốp này nó sẽ bị dơ, và dơ rất là nhiều nếu các bạn đi sình lầy đường mà mưa mà nó hơi nhầy đường á, nó sẽ văng lên nguyên cái phần này. Thì các bạn nhấn vào thì cái tay của các bạn sẽ bị dơ, thì các bạn chỉ cần cầm chiếc chìa khóa ở trên người thôi, tự động đến gần cốp xe thì dỡ lên, nó sẽ mang lại những cái tiện dụng nhất cho các bạn.
Về độ rộng cốp thì cả hai xe có độ rộng như nhau, tại vì cái phần khung gầm nó giống nhau các bạn. Khung gầm giống nhau hoàn toàn, độ rộng giống nhau. Đây, giới thiệu với các bạn. Đây, cái phần khung gầm nó giống nhau. Và cả hai xe đều có khả năng xếp lại cái hàng ghế phía sau để mở rộng khoang hành lý là theo kiểu 64 như nhau. Các bạn có thể mở rộng khoang hành lý bất kỳ lúc nào. Một cái nữa Khanh muốn chia sẻ đó là 5 mâm kể cả bánh xe dự phòng là của cả hai phiên bản đều giống nhau. Đây các bạn có thể xem bánh xe dự phòng nó nằm ở vị trí này. Đây cả hai phiên bản là 5 mâm giống nhau luôn. Chúng ta sẽ không bị mất đi cái phần thẩm mỹ khi chúng ta thay cái bánh xe dự phòng vào. Rồi bây giờ Khanh đã giới thiệu xong hết về phần ngoại hình rồi nha. Bây giờ Khanh sẽ mở cái máy ra để cho các bạn xem coi cái máy 1.6 và cái máy 2.0 nó có sự khác biệt nhau gì không. Rồi giới thiệu trước với các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ mở thử cái máy 2.0. Chúng ta sẽ mở thử cái máy 2.0 xem nó như thế nào nha. Rồi đây là cái phần máy 2.0. Thì đối với cái xe Elantra máy 2.0, trợ lực tay lái là trợ lực điện thì nó sẽ biến thiên theo cái tốc độ khi các bạn chạy tốc độ thấp. Nó sẽ nhẹ, và khi các bạn chạy tốc độ cao thì nó sẽ ghi lại cái tay lái. Đây là nguyên tắc hoạt động của cái tay lái trợ lực điện. Rồi xin mời các bạn xem cái tay lái của xe 1.6. Phần động cơ của xe 1.6. Đây các bạn sẽ thấy là cái phần động cơ thì nó nhỏ hơn chút xíu các bạn. Các bạn nhìn vào cái phần động cơ nè thì nó nhỏ hơn chút xíu. Tất cả các xe thì đều sử dụng là bình khô chứ không phải là bình nước, và sẽ được bảo hành phần bình là 1 năm hoặc 20.000 km. Thì bình khô thì nó sẽ có độ bền hơn bình nước, sử dụng bình của GS. Rồi bây giờ Khanh mời các bạn vào phía trong chiếc xe để chúng ta xem thử xem trang bị hai bên nó khác nhau cái gì. Đầu tiên Khanh muốn mời các bạn vào phía trong ghế của xe. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần tay nắm cửa nè. Thì cái phần tay nắm cửa cái phần tay nắm cửa này thì cả hai bên nó đều giống nhau hết các bạn, đều có chữ auto chỗ này. Cái phần dưới là cái phần chỉnh lồng gương. Rồi về phần ghế, đây là ghế xe thì nó sẽ được trang bị là ghế chỉnh điện. Chỉ có ghế tài xế là ghế chỉnh điện thôi. Nội thất là màu kem, thì cái xe 1.6 cũng là nội thất màu kem. Cái này nó có thêm phòng lưng ghế, tức là xe của mình sẽ chỉnh hướng tổng cộng là 10 hướng. Những chức năng an toàn khác Khanh ví dụ như cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc, phân phối lực phanh điện tử, vân vân, ổn định thân xe. Đây là những cái tính năng rất là cơ bản, gọi là cơ bản dành cho một chiếc xe gia đình, và Hyundai họ hướng đến một chiếc xe gia đình và họ đã trang bị sẵn cho các bạn rồi. Thì các bạn không cần phải lo lắng về những cái trang bị an toàn nữa. Đậu ngang dốc cầu có hệ thống khởi hành ngang dốc, chúng ta chỉ việc dỡ chừng phanh lên và chúng ta đệm ga đi tiếp thôi. Chúng ta không phải lo lắng là cái chiếc xe của chúng ta sẽ bị trôi ra sao. Các bạn đừng lo lắng về vấn đề đó nữa. Rồi trên vô lăng thì giới thiệu với các bạn nó sẽ có thêm cho các bạn là có sẵn cho các bạn chiếc ga tự động cruise control. Đây là ga tự động cruise control này. Rồi. Về phần đèn thì nó sẽ là đèn auto, tức là nó khi vào tối nó sẽ tự động bật và khi ra sáng tự động tắt. Các bạn sẽ không cần quan tâm đến cái phần đèn nữa. Tự động cái việc mà tắt mở là do cái hệ thống cảm biến nó làm việc. Các bạn sẽ đỡ phải quên khi mà vào hầm. Kế nữa Khanh muốn giới thiệu với các bạn là hệ thống gạt mưa tự động. Dạ đây là hệ thống gạt mưa tự động, sẽ giúp cho các bạn là khi mà đi trời mưa tự động nó sẽ cảm biến theo cái lượng mưa mà nó sẽ cân đối cái tốc độ gạt và cái thời gian gạt. Rồi giới thiệu với các bạn, đây là cái phần màn hình trung tâm. Thì màn hình trung tâm thì nhà sản xuất họ trang bị sẵn cho các bạn là cái bản đồ có dẫn đường và có cảnh báo tốc độ theo cái đường của chúng ta đi. Cái đó rất là hay, đường Việt Nam rất là cần cái món này. Ngoài ra còn có kết nối Android Auto và Apple CarPlay. Lát nữa Khanh sẽ qua chiếc 1.6 giới thiệu cái bản đồ Android Auto và Apple CarPlay để cho các bạn được rõ. Về phần điều hòa phía dưới thì điều hòa của chúng ta sẽ là điều hòa 2 vùng độc lập
có nghĩa là một bên đặt một nhiệt độ khác nhau, bên đây 19 độ, bên đây 17 độ, tùy theo nhu cầu của mỗi người, là điều hòa tự động. Điều hòa tự động có nghĩa là khi đủ nhiệt độ tự động nó sẽ ngắt, giống như cái máy lạnh của các bạn. Còn về cái hệ thống Clean Air, tức là hệ thống lọc không khí nè, hệ thống khử khuẩn, nó có sẵn trên cái điều hòa cho các bạn luôn. Đối với xe 1.6 thì sẽ không có phần này. Xe 1.6 sẽ không có phần này nha. Đây là hệ thống là sấy ghế, sấy vô lăng. Thì xe 1.6 sẽ thiếu đi phần này. Nó không có sấy ghế, không có phần sấy vô lăng của cả hai ghế. Rồi. Khanh nghĩ là ở đường Việt Nam và khí hậu trong miền Nam thì cái phần sấy ghế và sấy vô lăng sẽ không cần. Nhưng ở miền Bắc thì sẽ cần cái phần sấy ghế, do nhiều khi chúng ta sẽ đi ở bên ngoài á, điều kiện mà mùa đông nè, cái quần áo chúng ta bị lạnh hoặc là chúng ta bị ướt mưa, chúng ta lên ngồi ghế thì chúng ta bấm phần sấy thì nó sẽ thổi ra cái phần hơi nóng, thì quần áo chúng ta sẽ nhanh khô hơn. Rồi, giới thiệu với các bạn, đây là cái phần hàng ghế sau. Thì hàng ghế sau sẽ có cho các bạn cửa gió từng vị trí ghế, có thêm cái phần cửa gió phía sau. Thì cái món này ở Việt Nam mình rất là thích. Nếu mà một chiếc xe mà các bạn hình dung là không có cửa gió hàng ghế sau, các bạn đi trời nắng á, nói cái máy lạnh mà cái dàn lạnh phía trước mà lạnh tới cỡ nào thì cái dàn lạnh phía sau cũng sẽ lâu lạnh hơn. Và người ngồi trước đã lạnh thì người ngồi sau đang còn nực. Rồi, một cái tay tựa giúp cho các bạn bỏ những cái chai nước vào. Đây, bỏ những chai nước vào. Còn đối với cái Elantra thì cái sàn của nó tương đối phẳng. Đây, cái sàn của nó tương đối phẳng nè. Các bạn có thể ngồi người ngồi giữa thì rất là thoải mái, chứ không bị cái phần gù lên của cái phần sàn. Rồi. Bây giờ mời các bạn qua cái xe 1.6 để chúng ta xem thử là 1.6 phần nội thất nó có gì nha. Khanh muốn chia sẻ với các bạn một vấn đề, đó là cái thắng phía sau là cũng là thắng đĩa. Tại vì có rất là nhiều bạn hỏi Khanh là cái phần thắng phía sau có phải là thắng đĩa hay không, hay là chỉ có phần 2 phía trước là thắng đĩa. Thì Khanh trả lời với các bạn là 4 thắng đĩa hết. Các bạn có thể coi cái bản 1.6. Đây là cái thắng đĩa nha. Ở trong là thắng đĩa, cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc, ABS, phân phối lực phanh điện tử vân vân, đầy đủ trong hệ thắng này. Đây là cái phần thắng đĩa của xe 2.0. Đây, các bạn thấy phần đĩa không ạ? Một số bạn thì nói về cái phần đĩa, tại sao mà đậu ở ngoài trời á, ban đêm nước bắn vào hoặc là đi đường ngập thì sáng ra thì thắng nó nghe chát chát, hoặc là nó sẽ có bị rỉ sét. Thì cái hiện tượng đó hoàn toàn bình thường, các bạn cũng đừng lo lắng nha. Tại vì cái phần thắng của chúng ta là cái phần đĩa nó là hợp kim, thì khi mà có nước axit vào hoặc là nước muối vào thì nó rỉ sét chút xíu, là cái chuyện đó bình thường. Khi chúng ta cà cái phần bố vào thì nó sẽ mất đi. Rồi, bây giờ mời các bạn qua cái xe 1.6. Rồi, giới thiệu với các bạn, đây là cái phần nội thất của xe 1.6. Thì khi mà bước vào á, các bạn nhìn thấy phần ghế màu sắc táp lô giống nhau hoàn toàn. Các bạn nhìn xem cái tay nắm cửa nè, nó cũng giống nhau luôn. Đây, cái phần tay nắm cửa một phiên bản 1.6 là cũng có nút auto chỗ này. Rồi, auto có nghĩa là khi đi ra ngoài các bạn bấm lóc cửa lại, tự động sẽ xếp gương lại luôn cho các bạn. Rồi, phần chỉnh gương nè, phần chỉnh kiến. Rồi, về những cái hệ thống an toàn trên chiếc xe thì cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc, phân phối lực phanh điện tử vân vân, rất là đầy đủ, giống như cái xe 2.0 luôn. Thì Khanh muốn chia sẻ với các bạn một vấn đề, đó là cái ghế này nó ghế chỉnh cơ chứ không phải là ghế chỉnh điện. Nếu các bạn thích ghế chỉnh điện, hoàn toàn có thể nâng cấp được, nhưng cái chi phí của các bạn bỏ ra thì tương đối cao. Thì Khanh nghĩ là cái xe này nếu mà các bạn bỏ tiền ra, các bạn nâng cấp ghế điện, và kể cả cái xe 2.0 các bạn nâng cấp cả ghế phụ là ghế điện luôn cũng được, cả hai ghế là lên ghế điện luôn cũng được, nhưng mà cái chi phí thì nó tốn tới vài chục triệu lần. Thì Khanh nghĩ là nó không xứng đáng với cái việc mà các bạn bỏ ra đâu. Thì các bạn nên sử dụng hẳn cái ghế của xe. Bây giờ Khanh mời các bạn vào phía trong chiếc xe xem thử như thế nào nha. Xin mời. Rồi, giới thiệu với các bạn, đây là cái phần vô lăng của chiếc xe. Thì khi mà các bạn vào trong xe nhìn phần vô lăng thì Khanh chia sẻ với các bạn, nó sẽ thiếu đi cái ga tự động cruise control. Nếu mà bạn nào thích ga tự động cruise control, nâng cấp được luôn. Còn những bạn thích lẫy số vô lăng, xe này không có lẫy số vô lăng, và phiên bản 2.0 cũng không có lẫy số vô lăng. Nâng cấp được lẫy số vô lăng luôn nếu các bạn có yêu cầu. Còn về phần đèn thì xe này nó cũng trang bị cho các bạn là đèn auto. Đây là phần đèn auto nè, tự động vào trong tối tắt, là vào trong tối mở sáng và ra sáng tự động tắt. Gạt mưa cũng là gạt mưa tự động. Đây, phần gạt mưa auto luôn cho các bạn.
và gạt mưa auto luôn nha. Rồi thì những cái thiếu sót trên cái xe 2.0 và xe 1.6 đều được giải quyết bằng cách là nâng cấp rất là dễ. Ga tự động cruise control không có thì nâng cấp được, lẫy số thiếu nâng cấp được luôn. Rồi quay lại cái phần màn hình thì lúc nãy thì Khanh có chia sẻ là cả hai xe đều có trang bị cho các bạn là một chiếc camera xoay thì được theo góc lái. Thì bây giờ Khanh sẽ xoay theo góc lái cho các bạn xem nha. Đây, xoay qua trái nè, xoay qua phải nè. Rồi các bạn biết được là cái góc của bánh xe của mình xoay như thế nào để các bạn định hướng được cái phần đuôi xe. Chúng ta có thể vào một cái góc nhỏ. Rồi, hoặc là chúng ta biết được là cái vị trí bánh xe của chúng ta đang thẳng chưa. Như vậy là đã thẳng rồi nè. Lúc nãy Khanh có giới thiệu với các bạn là cái bản đồ có sẵn trên xe rồi. Thì bây giờ Khanh sẽ giới thiệu tiếp cho các bạn là cái Android Auto và Apple CarPlay. Thì đối với Android Auto thì nó sẽ xài trên hệ điều hành Android. Còn Apple CarPlay thì sẽ xài trên những chiếc điện thoại iPhone. Và khi mà lái xe thì các bạn chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói. Thì khi mà các bạn vịn vô lăng giống như Khanh này, các bạn chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói thôi nha. Chúng ta không cần phải thao tác gì hết. Ok Google, dẫn đường đến chợ Bến Thành. Đang điều hướng đến chợ Bến Thành. Các bạn thấy không ạ? Mọi thứ đều diễn ra bằng việc là thao tác bằng giọng nói. Chúng ta không cần phải đụng một cái móng tay vào cái màn hình. Chúng ta sẽ lái xe an toàn hơn và tiện dụng hơn rất là nhiều. Cái bản đồ Google Maps sẽ giúp cho các bạn biết được là cái thời gian đến. Đây là cái thời gian đến có rất là rõ. Và nó sẽ hiển thị là cái màu xanh hoặc là cái màu đỏ. Thì các bạn biết được là cái đường đi của các bạn có kẹt xe hay không kẹt xe bằng những hiển thị màu sắc. Có nghĩa là các bạn biết được tình trạng giao thông á. Các bạn không cần phải gọi điện cho VOV giao thông hỏi đường đó có kẹt hay không, mà chúng ta chỉ cần nhìn vào phần bản đồ là chúng ta đã biết rồi. Ngoài ra thì các bạn có thể là xem YouTube vân vân, hoặc là những cái ứng dụng nào các bạn thích. Rồi đây Khanh đã giới thiệu xong. Ngoài ra các bạn có thể là gọi điện và nghe và từ chối trên màn hình, trên vô lăng. Còn đối với những anh chị mà sử dụng cái điện thoại iPhone thì chúng ta sẽ có là Apple CarPlay. Đây, Khanh sử dụng cái Apple CarPlay cho các bạn xem. Rồi giới thiệu với các bạn, đây là cái phần giao diện của Apple CarPlay. Thì cũng giống như là cái Android Auto thì nó cũng có những cái ứng dụng của điện thoại có sẵn trên đây. Các bạn có thể nghe nhạc Zing, MP3, nhạc của tôi vân vân, cũng bản đồ Google Maps vân vân. Có rất là nhiều chức năng rất là hay và rất là hữu ích cho các bạn khi mà sử dụng những cái bản đồ trực tuyến như vậy. Đường thì bản đồ Google Maps lúc nào cũng cập nhật những cái con hẻm cho các bạn để các bạn vào tận hẻm luôn. Rồi bây giờ giới thiệu tiếp cho các bạn cái phần điều hòa. Thì cũng như phiên bản 2.0 đó là điều hòa tự động và 2 vùng độc lập, chỉnh 2 nhiệt độ khác nhau, và tự động nó sẽ giảm nhiệt độ, giảm gió xuống khi các bạn trong xe đã đạt đủ nhiệt độ rồi. Và cái phần Clean Air cũng có sẵn trên chiếc xe này luôn. Như hồi nãy Khanh chia sẻ đó là trong cái xe của các bạn thì nó sẽ thiếu đi cái phần chỉnh cái sấy vô lăng nè, sấy ghế nè. Drive mode vẫn có nha các bạn. Drive mode thì nó sẽ có 3 chế độ lái. Bấm vào cái phần drive mode thì có Normal, Eco, Sport cho các bạn, để nó tác động vào hộp số, để nó tác động vào phần máy lạnh, để nó tác động vào phần công suất, giúp cho các bạn có những cái điều kiện lái xe thú vị hơn. Rồi bây giờ Khanh muốn chia sẻ với các bạn một vấn đề nữa mà Khanh nghĩ cái vấn đề này thì rất là nhiều anh chị. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những cái tính năng, những cái sự khác biệt về ngoại hình, nội thất, động cơ, thì Khanh muốn chia sẻ với các bạn một vấn đề mà Khanh nghĩ tất cả anh chị em đều quan tâm. Đó là tiêu hao chiếc xe này như thế nào và chi phí sử dụng chiếc xe này như thế nào. Thì đối với việc tiêu hao nhiên liệu thì Khanh chia sẻ cái phiên bản 1.6 nếu các bạn đi đường trường nó sẽ rơi vào khoảng 5,5 lít đến 6 lít tùy theo chân ga. Và các bạn đi đường Hồ Chí Minh, tức là đi đường thành phố, thì nó khoảng đâu 9 lít, trong khoảng đó 9 lít, 9,5 lít trong khoảng đó, xung quanh khoảng đó tùy theo chân ga. Rồi. Đối với phiên bản 2.0 thì nó sẽ hao hơn khoảng nửa lít 100 cây. Hao hơn nửa lít 100 cây, nhưng mà đổi lại
ban đầu thì Khanh có chia sẻ là các bạn chọn phiên bản 2.0 thì các bạn đã chọn về công suất rồi, đúng không ạ? Chúng ta muốn chọn một chiếc xe có tính thể thao hơn về ngoại hình và lẫn hộp số thì chúng ta sẽ chọn cái phiên bản 2.0. Rồi một vấn đề nữa là chi phí sử dụng xe. Thì chi phí sử dụng xe, nếu bạn là một người sử dụng chiếc xe khoảng tầm 10.000 cây cho đến 15.000 cây một năm, có nghĩa là một tháng các bạn sẽ đi xung quanh 1.000 cây số, tức là các bạn chỉ đi ban đêm và đi vòng vòng, đi chợ đưa đón con, thì chi phí một tháng của các bạn sẽ rơi vào khoảng 3 triệu. 3 triệu đến 3 triệu rưỡi. Thì trong khoản đó nó sẽ bao gồm đó là tiền đậu xe, tiền bảo hiểm vật chất chia ra từng tháng và chi phí bảo dưỡng xe, phần còn lại là tiền xăng. Thì tiền xăng của các bạn tốn khoảng, nếu mà các bạn đi một tháng khoảng 1.000 cây thì tiền xăng của các bạn đi khoảng tầm 1 triệu đến 1,5 triệu trong khoảng đó thôi. Chiếc 2.0 này nó cũng tương đối, tại vì nó cũng như vậy, tại vì nó chỉ lệch nhau khoảng tiêu hao khoảng nửa lít 100 cây. Rồi. Nếu các bạn là người sử dụng chiếc xe này một năm khoảng 20 đến 25.000 cây thì cái chi phí cố định hồi nãy Khanh đọc đó là tiền bãi đậu xe nè, một tháng là khoảng 1 triệu, đúng không ạ? Còn tiền bảo hiểm vật chất chia ra 1 tháng thì khoảng tầm 1 triệu. Rồi chia ra thì các bạn đi khoảng 20.000 cây đến 25.000 cây thì các bạn sẽ có chi phí một tháng khoảng 4 triệu, bao gồm có tiền xăng, tiền chi phí bảo dưỡng. Còn bảo dưỡng chiếc xe của các bạn 5.000 cây mới đi một lần. Có nghĩa là các bạn xài 20.000 cây thì một năm chúng ta đi 4 lần. Còn các bạn chỉ xài 10.000 cây thì một năm chúng ta chỉ đi 2 lần. Và một lần đi vào bảo dưỡng nó sẽ tốn xung quanh tiền nhớt thì khoảng đâu 500.000. Cái phiên bản 1.6 này thì tiền nhớt nó khoảng 400 mấy thôi. Còn phiên bản 2.0 thì cái tiền nhớt nó sẽ nhiều hơn chút xíu. Rồi. Còn chi phí bảo dưỡng thì nó rất là rẻ các bạn, vài trăm ngàn triệu đồng thôi. Các bạn chỉ có nhiều nhất là ở cấp 40.000 cây, nó gọi là bảo dưỡng cấp lớn thì nó sẽ nhiều tiền. Thì lúc đó các bạn sẽ thay dây cu loa, các bạn sẽ thay dầu thắng, vân vân, các bạn sẽ thay nhớt hộp số, vân vân. Nhớt hộp số những chiếc xe này nó sẽ rơi vào khoảng 1 triệu hơn chút xíu thôi, rất là rẻ các bạn. Và một lần các bạn thay xài được tới 40.000 cây. Nhớt hộp số nè, rồi dầu thắng nè, nước làm mát thì xài tới 40.000 cây thì chúng ta mới thay một lần. Các bạn đừng có lo lắng về cái việc nhìn thấy nó và sợ nó phải tốn chi phí hàng tháng, rất là rẻ luôn. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong những sự khác nhau, những chi phí sử dụng xe, những trang bị trên chiếc xe, thì bây giờ cái câu chuyện chính của Khanh với các bạn là chi phí hai chiếc này bỏ ra như thế nào. Thì xin phép giới thiệu với các bạn phiên bản 1.6 AT, giá của nó là 655 triệu. Và phiên bản 2.0 AT giá của nó là 699 triệu. Có nghĩa là nó sẽ lệch nhau 45 triệu, 44 triệu. Rồi, thì 44 triệu thì các bạn sẽ có là ghế chỉnh điện nè, sấy sưởi vô lăng nè, một cái máy to hơn chút xíu, một cái cụm đèn LED. Rồi thêm cảm biến góc ở đây để hỗ trợ đổ xe. Còn lại mọi thứ giống nhau hoàn toàn. Các bạn nhớ đúng không ạ? Thì để lăn bánh ra được phí biển số thì thời điểm này các bạn đang được ưu đãi thuế trước bạ 50%, thì Khanh xin phép báo phí ra biển số của tỉnh cho các bạn. Đối với phiên bản 1.6 thì các bạn giá nó là 655 triệu, để lăn bánh thì nó là 691. Còn đối với phiên bản 2.0 giá 699 để lăn bánh được thì các bạn sẽ bỏ ra 38 triệu nữa là 737 triệu. Còn phiên bản 1.6 nếu các bạn lăn bánh mà mua qua ngân hàng thì số tiền chuẩn bị gồm có tất cả những phí thuế của các bạn là 180 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được vay và được hỗ trợ qua ngân hàng. Mỗi tháng chúng ta sẽ trả giảm dần là 9,7 triệu cho cái gói vay 8 năm. Còn thời gian vay thì có thể linh động từ 3 năm đến 10 năm tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Còn nếu mà các bạn có thay đổi về số tiền trả trước nhiều hơn hoặc ít hơn chút xíu, hoặc là thay đổi về cái thời gian vay thì các bạn liên hệ với Khanh qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp những thắc mắc cho các bạn để các bạn được rõ. Còn đối với phiên bản 2.0 các bạn mua vay qua ngân hàng để lăn bánh được là 192 triệu. Còn phần còn lại sẽ trả là 10,4 triệu nếu các bạn trả giảm dần theo dư nợ còn lại với gói vay là thời gian 8 năm. Tất cả là trả theo dư nợ giảm dần còn lại, có nghĩa là tháng đầu tiên các bạn sẽ trả nhiều nhất và các tháng sau sẽ giảm dần. Còn thời gian vay thì nó sẽ linh động từ 3 năm đến 10 năm tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Và thời gian trả trước nó cho phép thanh lý hợp đồng trước.
Thì mọi chi tiết về việc trả như thế nào, thời gian vay như thế nào, nhờ các bạn yêu cầu báo giá thì các bạn chia sẻ luôn cái địa phương của mình là muốn ra biển số ở đâu, tại vì Khanh không biết các bạn sống ở chỗ nào. Còn việc hỗ trợ xe thì hỗ trợ toàn quốc rồi các bạn. Mọi chi tiết thì mong nhận được qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4 phía góc bên phải màn hình. Số cũ của Khanh là 0996 773366 thì hiện tại nó đang lỗi mạng, thành ra các bạn sẽ gọi liên hệ bằng số đó không được đâu. Nhưng Zalo của Khanh thì vẫn sử dụng là 0996 773366 để giải đáp qua Zalo cho các bạn. Còn về thủ tục mua, các bạn chuẩn bị dùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là những giấy tờ bắt buộc phải có. Còn về những anh chị đã vay rồi, muốn vay thêm nữa thì bên Khanh vẫn hỗ trợ bình thường. Những anh chị có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập, bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ cho các bạn để đem chiếc xe này về, các bạn đừng lo lắng. Chỉ lưu ý dùm Khanh một vấn đề, đó là không bị nợ nhóm thôi. Nợ nhóm bây giờ tất cả các tổ chức tài chính đều từ chối hết, cho dù các bạn vay nợ nhóm mà chỉ có 100.000. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh. Còn chương trình khuyến mãi thì các bạn hồi nãy Khanh có giới thiệu sơ qua về những cái trang bị, giống như các bạn lóc cửa lại thì nó sẽ gặp gương và lên kính luôn cho các bạn. Các bạn muốn một chiếc xe có thể đề nổ từ xa qua điện thoại, Khanh vẫn có thể đáp ứng được cho các bạn. Các bạn muốn trang bị phim cách nhiệt, Khanh vẫn có thể đáp ứng được cho các bạn. Các bạn muốn phủ gầm, phủ ceramic, vân vân. Hoặc đơn giản, tôi không muốn lắp đặt gì hết, muốn quy đổi tiền mặt thì bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ cho các bạn. Thì mọi chi tiết mong rằng được các bạn chia sẻ trực tiếp qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4 555 444 thì bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp theo từng nhu cầu, tại vì mỗi bạn mỗi khác. Và video so sánh này thì nó sẽ tồn tại rất là nhiều thời gian, thì Khanh không chia sẻ rõ được cho các bạn là một cụ thể là chiếc xe này giảm bao nhiêu, tại vì nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm. Có thể thời điểm này nó sẽ không nhiều, nhưng thời điểm các bạn hỏi nó sẽ nhiều hơn. Nếu các bạn cảm thấy thắc mắc thì mong rằng các bạn hãy đừng ngại ngần là móc ngay điện thoại, hoặc là có thể để lại số điện thoại qua Zalo của Khanh để bên Khanh giải đáp trực tiếp và chủ động gọi lại cho các bạn để tránh làm phiền. Thì bên Khanh thật sự là xin số điện thoại của các bạn là để muốn chia sẻ cho các bạn những cái thông tin rõ ràng nhất và cụ thể nhất, đầy đủ nhất. Chứ bên Khanh cũng không muốn làm phiền các bạn đâu, và các bạn cũng đừng có ngại để lại số điện thoại thì chúng ta sẽ làm việc cho nhanh chóng. Tại vì nhiều khi chat hoặc là gửi tin nhắn cho các bạn thì nó sẽ thiếu sót, và các bạn đọc nhiều khi có những cái trong quá trình mà nhắn tin đó, câu chữ của chúng ta không có dấu thì các bạn là hiểu lầm, vân vân. Đó là những cái ví dụ. Mong rằng video so sánh này của Khanh sẽ hữu ích cho quý vị và các bạn, và để các bạn có một sự hình dung được là một chiếc xe cần có những gì và chúng ta đem về thì gồm có những chi phí nào. Mong rằng video này sẽ hữu ích cho tất cả mọi người. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích video, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký và nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.